Hello, bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Thi Thu YouTube channel. Mình là Phương Thi Thu. Nếu như mà bạn quan tâm đến thời trang chuyên nghiệp thì chắc đã từng xem một số video clip của mình rồi đúng không? Còn video clip này là một cái video clip tiếp theo của một cái video clip trước nói về nghề người mẫu. Thì như đã hứa, cái video này mình sẽ nói rõ hơn, kỹ hơn với các bạn về những cái phân khúc của nghề người mẫu chuyên nghiệp thế giới. Thì ở đây thì mình cũng chia sẻ với các bạn tất cả những cái kinh nghiệm, những cái hiểu biết, những cái gọi là cái trải nghiệm của mình khi mà mình làm việc ở tại châu Âu trong ngành thời trang. Cho nên là có thể nó sẽ có những cái thiếu sót, có thể là có những cái điều mà mình chưa cập nhật hết thì các bạn cũng đừng ngần ngại gì mà comment ở phía bên dưới cho mình cùng biết và những người khác cùng biết nữa các bạn nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đi sâu vào từng cái phân khúc của người mẫu chuyên nghiệp. Thì cái phân khúc người mẫu đầu tiên mà có thể nói rằng là một cái phân khúc mà rất nhiều các cô gái, mà hầu như là tất cả những ai đam mê nghề người mẫu đều muốn trở thành, đều muốn được trở thành cái người mẫu đó. Đó chính là người mẫu runway. Sàn runway có thể nói là cái nơi, là cái nôi mà sản sinh ra rất nhiều những cái supermodel. Thì các bạn biết rằng là khi mà trở thành supermodel ấy thì đã chuyển sang hẳn một cái giống như là superstar rồi. Thì bắt nguồn từ đâu? Bắt nguồn từ sàn runway. Cũng không hoa khi mà nói rằng là hình ảnh của người mẫu runway chính là những cái hình ảnh mà bất kỳ một ai của thế giới khi nhìn vào thế giới thời trang, khi nhìn vào nghề người mẫu đều nghĩ đến ngay. Khi mà nói đến người mẫu là người ta nghĩ ngay đến người mẫu runway các bạn ạ. Bởi vì sao? Bởi vì đó chính là những cái hình ảnh mà được phát ra nhiều nhất, chính là cái face của nghề người mẫu. Thì runway có hai loại runway. Sàn runway sẽ có một loại sàn runway đó chính là haute couture và sàn runway prêt-à-porter. Các bạn đã xem video clip của mình về haute couture chưa? Nếu chưa xem thì bấm xem ngay đi nhá, mình nói khá rõ về cái câu chuyện này. Thì có thể nói rằng là sàn runway haute couture mới chính là cái sàn runway danh giá nhất mà hầu như tất cả những người mẫu trong cuộc đời, những cô gái, chàng trai khi mà ước mơ trở thành người mẫu đều mong ước một ngày có mặt ở trên sàn runway haute couture các bạn ạ. Và tất nhiên rồi, những cái sàn runway danh giá ấy thì thường thưa với các bạn rằng là rất là khó để có mặt điểm tên ở trên đó, được vinh danh ở trên một cái sàn runway haute couture là rất là khó khăn, bởi vì cái tiêu chuẩn nó quá là khắt khe. Ở đây thì các bạn biết ngay đến, nhắc ngay đến cái thuật ngữ là người mẫu size zero đúng không các bạn? Thì cái thuật ngữ này là một cái thuật ngữ có thể nói là một cái thuật ngữ tai tiếng nhất của người mẫu. Nó mang được nhiều cái drama, rồi là nó bị thế giới lên án khá là nhiều, bởi vì để có được cái hình thể của một người mẫu size zero, tức là rất nhiều cô gái, chàng trai phải cố gắng rất nhiều. Những cô gái đeo đuổi đam mê để bước chân ở trên sàn runway haute couture ấy, thì phải đáp ứng được những cái tiêu chuẩn về chiều cao là đầu tiên. Có thể nói rằng ở cái chiều cao của haute couture là một cái chiều cao mà minimum là 1m80 các bạn ạ, 1m80. Còn sau đó thì sẽ có thêm những cái tiêu chuẩn về vòng 1 là chỉ được từ 80 đến 82 cm. Và vòng mông không được quá 86 cm. Các bạn tưởng tượng ra luôn là cái khuôn hình 1m82, 1m80 mà chỉ có vòng mông chỉ có 86 thì các bạn biết là nó như thế nào, rất là khắt khe luôn các bạn. Ở đây thì các bạn chắc là sẽ nhớ ngay đến một cái tên, đó là Kha Mỹ Vân, cô gái người Việt đầu tiên được diễn trên sàn runway của haute couture tại Paris Fashion Week. Kha Mỹ Vân là cô gái người Việt đầu tiên được sải bước trên sàn runway haute couture của nhà thiết kế haute couture Julien Fournier. Thì có thể nói rằng đây mình đảm bảo với các bạn đây là một cái sự may mắn hết sức dành cho Kha Mỹ Vân, bởi vì Kha Mỹ Vân chỉ cao 1m74 thôi. So với cả cái chiều cao, thậm chí là cô ấy còn chưa đạt được cái chiều cao của người mẫu sàn runway prêt-à-porter thì mình sẽ nói sau. Chứ đừng nói gì đến sàn runway của haute couture. Thì các bạn thấy luôn là cô ấy chính là first face của cái bộ sưu tập 2015 của nhà thiết kế Julien Fournier. Bên cạnh sàn runway của haute couture thì chúng ta có cái sàn runway của prêt-à-porter. Thì cái sàn runway này thì nhẹ nhàng hơn một chút. Người ta sẽ cần những cô gái mà có hình dáng, phong dáng hơn một chút. Tất nhiên chiều cao cũng không thể nào mà thấp hơn 1m76. Nói chung là cũng sẽ có một số những trường hợp ngoại lệ, Yuji 1m74, 1m76, nhưng mà thường sẽ là 1m76. Thì khác so với sàn runway haute couture thì rất là limited, rất là ít, vì một năm chỉ có 2 mùa haute couture, cộng với cả chỉ có một số rất là nhỏ những nhà thiết kế
kế được trình diễn trong cái tuần lễ thời trang Haute Couture tại Paris. Còn sàn runway của Pret-a-Porter thì chúng ta có là Pret-a-Porter Paris Fashion Week này, có New York Fashion Week, Milan Fashion Week, London Fashion Week. Thì các bạn thấy rằng là cái quy mô của nó lớn hơn, sẽ nhiều nhà thiết kế trưng trổ hơn, vậy cho nên là cái số lượng mà người mẫu runway của Pret-a-Porter nó cũng sẽ nhiều hơn. Và cũng một phần nữa là các bạn biết rằng là cái bộ sưu tập mà Pret-a-Porter thường là cái bộ sưu tập mà người ta bán ra, những nhà thiết kế bán ra nhiều hơn để gọi là kiếm tiền về cho thương hiệu của mình ấy. Thì đương nhiên là những cái cô người mẫu size zero ấy thì sẽ không có mặt ở trên những cái sàn diễn runway Pret-a-Porter. Tiếp theo là về chi phí của nghề người mẫu thì chắc chắn một điều với các bạn rằng là người mẫu runway chính là người mẫu mà có mức cát xê cao nhất trong tất cả những cái phân khúc người mẫu mà mình sắp tới đây mình sẽ liệt kê với các bạn. Thì về cái số tiền là bao nhiêu thì sẽ tùy vào cái độ nổi tiếng của người mẫu này, tùy vào cái quy mô của cái bộ sưu tập này, tùy vào mối quan hệ của giữa thân thiết mật thiết giữa người mẫu và nhà thiết kế nữa này. Nhưng mà nói chung ấy, để biểu diễn trên sàn catwalk của một bộ sưu tập nào đó, ví dụ như ở Paris Fashion Week thì một người mẫu trên sàn catwalk runway thì ít nhất cũng phải được trả minimum 1.200 euro cho 2 giờ làm việc của cô ấy. Và cái số liệu này thì các bạn cũng chỉ biết áng vậy thôi nha, nó còn thay đổi rất là nhiều. Bởi vì là một top model như là Gigi Hadid thì không có cái giá 1.200 euro đâu các bạn, đương nhiên rồi, các bạn hiểu không? Ok, một cái loại hình người mẫu thứ hai thì đó chính là người mẫu commercial. Thì nếu như ở cái sàn runway ấy, thì người ta để ý rất nhiều đến hình thể của cô người mẫu, như là sàn runway của Haute Couture thì là cái size zero là cái thứ mà không thể nào mà du dịch được. Đến sàn runway của Pret-a-Porter thì chúng ta có thể du dịch hơn về khuôn hình nhưng vẫn phải có chiều cao và vẫn phải có được những cái sắc thái của một người mẫu trên sàn runway. Thì ở bên loại hình người mẫu commercial thì người ta lại để ý nhiều đến khuôn mặt và thần thái của người mẫu nhiều hơn là đến khung hình của người mẫu. Mình nói đến cái gọi là cái vẻ đẹp đi, mình dùng từ vẻ đẹp của người mẫu commercial ấy, thì nó phải có một cái vẻ đẹp nó gần gũi hơn đến cái đời thường nhiều hơn, để làm sao để cho khán giả hay là để cho những cái người tiêu dùng khi mà người ta nhìn vào người mẫu commercial thì người ta thấy đâu đó trong đó cái hình ảnh của người ta, người ta có thể tưởng tượng bản thân mình ở trong đó, cho nên là cái thần thái của người mẫu commercial thì phải rất là gần gũi. Thì các bạn để ý rằng là những cái top model, những cái người mẫu mà nổi tiếng và thành công ấy, ví dụ như là Kendall Jenner này, Gigi Hadid này, hay là Cara Delevingne này, thì tất cả những người mẫu này các bạn thấy có điểm chung gì không? Đó là họ có hình thể của người mẫu sàn runway nhưng lại có khuôn mặt đẹp và những cái vẻ đẹp của người mẫu commercial đấy các bạn ạ. Đấy chính là cái điểm đặc biệt nhất để phân biệt giữa một top model và một model. Một top model chính là superstar với cả khuôn mặt và vẻ đẹp commercial và hình thể của một người mẫu sàn runway. Nếu như mà đem so sánh về thu nhập giữa người mẫu runway và người mẫu commercial ấy thì cũng khó để có thể đánh giá được. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn biết rằng là người mẫu sàn runway thì được trả cát xê rất là cao khi họ đi catwalk. Nhưng mà người mẫu commercial thì họ sẽ nhận cái mức cát xê với các nhãn hàng cũng khá là cao các bạn ạ. Với những cái campaign mà nổi tiếng hay là những campaign với cái budget lớn ấy, thì người mẫu commercial họ có thể kiếm tiền rất là nhiều. Và nó tất nhiên là sẽ tùy vào budget, tùy vào nhãn hàng, tùy vào cái project mỗi một cái người và tùy vào cái độ nổi tiếng của người mẫu nữa. Các bạn có thể quay lại xem cái video của mình về top những cái chân dài mà kiếm nhiều tiền nhất thế giới ấy, thì các bạn có thể hiểu rằng là một người mẫu chuyên nghiệp, một người mẫu mà thành công thì họ phải có một cái sự gắn kết giữa sàn runway và cái commercial, những cái project commercial mọi người ạ. Thì lúc đó họ mới có cái thu nhập rất là cao, rất là lớn được, đúng không các bạn? Loại hình người mẫu tiếp theo là một cái loại hình người mẫu mà có thể nói là bây giờ hiện tại thì nó trở nên khá là phổ biến cùng với sự góp mặt của những beauty blogger hay là beauty vlogger. Thì đó chính là những người mẫu beauty. Những người mẫu beauty này thì họ phải có một cái làn da rất là đẹp, có một cái khuôn mặt rất là đẹp. Thì người mẫu beauty ở đây thì người ta không cần thiết phải có một cái chiều cao của người mẫu runway hay chiều cao của người mẫu commercial. Người ta có thể có một cái chiều cao rất là khiêm tốn thôi, nhưng người ta phải có một cái khuôn mặt đẹp, phải có làn da đẹp, mái tóc đẹp, tất cả những cái gì liên quan đến những cái sản phẩm cosmetic, những sản phẩm beauty, thì lúc đó họ mới
có thể được ghi danh vào cái loại hình người mẫu beauty. Nói chung là cái loại hình người mẫu beauty này nó khá là đa dạng, bởi vì là bất kỳ một cái sản phẩm nào xuất hiện trên thị trường thì người ta cũng sẽ cần một cái người mẫu ở cái mảng đó. Ví dụ như là bạn phải có móng tay đẹp này, có bàn tay đẹp này, hay là có bàn chân đẹp, gót chân đẹp, thì cũng là một trong những cái tiêu chí mà có khi nhãn hàng người ta đang tìm kiếm. Ngoài ra ấy, thì người mẫu beauty cũng giống như tất cả những người mẫu runway hay là người mẫu commercial, thì họ đều phải có một cái khả năng diễn rất là tốt và cái sự tự nhiên trước ống kính để có thể làm bật lên cái sản phẩm mà họ muốn quảng cáo. Thì như thế thì nhãn hàng mới book thì mới có tiền, đúng không các bạn? Loại hình người mẫu tiếp theo đó chính là người mẫu nội y. Rồi, các bạn nhớ đến ai chưa? Cái tên nào? Vâng, Ngọc Trinh. Không phải tự nhiên mà người ta trao cho Ngọc Trinh cái tên là nữ hoàng nội y đâu các bạn ạ. Thật ra là ở trên thế giới thì loại hình người mẫu nội y là một cái loại hình người mẫu khá là phát triển luôn các bạn ạ. Rất tiếc là chỉ có ở Việt Nam và một số những cái nước đang phát triển thì cái loại hình người mẫu này khá là điều tiếng. Lý do bởi vì là ngành thời trang ở Việt Nam còn chưa phát triển. Đặc điểm của loại hình người mẫu này thì cũng giống như là những người mẫu runway hay là những người mẫu commercial, thì cái tiêu chí về hình thể là rất là khắt khe. Nhưng lại đi ngược với những cái tiêu chí, những cái tiêu chuẩn mà người mẫu runway đặt ra. Ví dụ như là bên sàn runway thì người ta sẽ ưu tiên những cô nàng mảnh khảnh, những cô nàng có thân hình mỏng hơn, có một chiều cao tốt hơn. Thì ở bên người mẫu nội y thì người ta lại thích những cô nàng có những cái form dáng tròn trịa hơn, có bầu ngực cao hơn và có vòng mông cũng như là những cái đường cong rõ nét hơn các bạn ạ. Thì đó cũng chính là cái sự khác biệt lớn nhất giữa người mẫu runway và người mẫu nội y. Và trên thế giới thì cũng có rất nhiều những top model xuất thân từ người mẫu nội y và bước chân vào sàn runway haute couture. Ví dụ như một cái tên đó chính là Gigi Hadid, đúng không bạn? Các bạn thấy luôn được là form hình của cô này thì không thể nào là form hình zero được, không thể là size zero được, đúng không bạn? Thì mình cũng muốn chia sẻ với các bạn là để đi đến cái đỉnh vinh quang thì không nhất thiết là các bạn phải bắt đầu từ sàn diễn runway, mà các bạn có thể phát triển từ những cái loại hình người mẫu khác nữa cũng được các bạn ạ. Quan trọng là các bạn phải có thần thái và các bạn phải là số 1. Loại hình người mẫu số 5 đó chính là người mẫu ảnh. Thôi, nói chung là các bạn hiểu luôn người mẫu ảnh là gì rồi đúng không? Với cái thời đại đang phát triển của tất cả các mạng xã hội thì nào là Instagramer, TikToker, rồi Blogger, Vlogger, vân vân và mây mây, tất cả rồi là cả diễn viên, ca sĩ, người mẫu, tất cả những cái người này, những cái nhân vật này đều có thể trở thành một người mẫu ảnh. Người mẫu ảnh ở đây thì cái quan trọng nhất không phải là hình dáng, hình thể, khuôn mặt, vì có rất nhiều người mẫu ảnh với những cái khung mặt, những cái khung xương mặt khác nhau. Nhưng cái quan trọng nhất hơn thua của ở đây người mẫu ảnh là người mà có khả năng diễn trước ống kính và người có khả năng ăn ảnh, tạo dáng. Thì các nhà thiết kế sẽ sử dụng những người mẫu ảnh này để chụp những cái bức ảnh lookbook của họ này. Như ở Việt Nam thì mình thấy rằng là cái thể loại chụp hình lookbook ấy thì thường là book các bạn người mẫu ảnh thì sẽ dễ dàng hơn, chi phí cũng rẻ hơn nữa, và sẽ là một cái cách mà đưa đến với cả người tiêu dùng một cách dễ dàng hơn. Bởi vì thường khi mà các bạn thấy là những cái bộ trang phục mà được những cái cô người mẫu sàn runway này rồi là commercial họ khoác lên thì họ là những cái người có cái form dáng tiêu chuẩn mà các bạn. Thành ra là nhiều khi người tiêu dùng, mình là người tiêu dùng, mình không thể nào mà có được tất cả những cái hình dáng, form dáng như thế, thì mình chưa nhìn thấy bản thân mình chưa thấy tưởng tượng được mình ở trong những bộ trang phục đó. Nhưng khi mà mình nhìn những cô người mẫu ảnh, cô chụp ảnh lookbook chẳng hạn, hay những chụp ảnh mà nó gần gũi hơn với mình thì mình ok, cái váy này có thể là cô đấy cũng không phải là cao lắm, cô đấy không phải là ngực to lắm mà mặc lên vẫn đẹp đâu đấy. Thì lúc đấy mình mới bắt đầu, người tiêu dùng của chúng ta mới bắt đầu thấy được cái bộ sưu tập đấy nó gần hơn với mình, và có khả năng trong đầu lúc này mới là đến cái đoạn tính toán là dinh em nó về cái tủ đồ nhà mình các bạn nhé. Thế cho nên là vai trò của người mẫu ảnh cũng không phải là bé nhỏ ở trong cái ngành công nghiệp thời trang của chúng ta đâu nhá. Loại hình người mẫu cuối cùng, đây là một cái loại hình người mẫu mà không theo một cái quy chuẩn nào hết. Có một cái quy chuẩn là đi ngược lại với những cái quy chuẩn của người mẫu runway và người mẫu commercial. Đó chính là loại hình người mẫu ngoại cỡ. Ở cái thời đại của chúng ta thì cái form dáng, cái hình thể nó khá là đa dạng, và có rất nhiều những cái nhãn hàng phải có những cái sản phẩm mà nó khá là ngoại cỡ chẳng hạn, thì họ cũng cần những cái người mẫu để
quảng bá cái thương hiệu của họ, quảng bá những cái sản phẩm của họ. Có thể nói là cùng với sự phát triển của fast fashion là cái thời trang dành cho mọi người, thì những cái thương hiệu lớn ví dụ như là Zara hay là Mango, họ vẫn phải luôn luôn tìm kiếm những cái người mẫu ngoại cỡ này để họ có thể giới thiệu những cái sản phẩm của họ cho cái đối tượng khách hàng hướng tới, đó là những người ngoại cỡ, những người có những cái thân hình mà khác so với cả những thân hình bình thường mà chúng ta từng biết đến. Việc sử dụng những cái người mẫu ngoại cỡ này cũng chính là cái việc mà tăng cái sự đa dạng về mặt hàng hóa và sản phẩm của mỗi thương hiệu. Chính vì vậy cho nên đây là một cái loại hình người mẫu mà cũng khá là quan trọng trong thế giới thời trang. Vừa rồi thì mình vừa chia sẻ với các bạn 6 loại hình, 6 cái phân khúc người mẫu chuyên nghiệp. Họ là những cái nhân tố, những cái yếu tố mà giúp cho ngành thời trang thế giới ngày càng phát triển hơn, càng chuyên nghiệp hơn. Hy vọng là các bạn đã thích cái video clip này của mình và cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này. Nhớ comment phía bên dưới cho mình biết là bạn đã xem đến tận giờ phút này nhá. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bisous, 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 bisous.